7 nhân vật nổi tiếng này rất yêu chơi Triệu Lệ Dĩnh, bề ngoài có vẻ bận rộn với cuộc sống riêng nhưng luôn ở bên cô trong những khoảnh khắc quan trọng. Tình bạn trong ngành giải trí đôi khi giống như một kịch bản, đôi khi lại như một điều bất ngờ. Bạn có thể nghĩ rằng đó là việc mọi người cùng nhau thăng tiến, nhưng thực ra đó là việc có người để che chở cho cô ấy khỏi những cơn gió. Triệu Lệ Dĩnh, một cô gái đến từ một thị trấn nhỏ, đã vươn lên đỉnh cao. Thế giới bên ngoài ghi nhớ sự nỗ lực của cô, nhưng thành công lâu dài của cô không thể tách rời khỏi những đồng minh đã ủng hộ cô trên suốt chặng đường. Hôm nay, hãy cùng điểm qua 7 nhân vật thường được cư dân mạng nhắc đến là yêu ái Triệu Lệ Dĩnh. Tính cách của họ khác nhau, nhưng từ khóa thì giống nhau sự hiện diện của họ. Con đường phát triển của cô ấy hấp dẫn nhất, không phải một sự may mắn, mà là có người che ô cho cô ấy. Mặt bạn không nhìn thấy thường hấp dẫn hơn cả thảm đỏ. Những khoảnh khắc bạn coi là lời đồn, thực ra là sự phản ánh của những giá trị chung. Danh sách dưới đây không chỉ đơn thuần là một bản tóm tắt về ai đã làm nên tên tuổi của ai, mà là một bản tóm tắt về những lựa chọn của đồng nghiệp. Hãy thưởng thức cảnh tượng này, nhưng việc hiểu được những nguyên tắc cơ bản còn thú vị hơn. Chu Diệc Vĩ, từ chia sẻ vai diễn đến hợp tác ăn ý, niềm tin ngày càng lớn mạnh theo năm tháng. Cụm từ nhiều lần hợp tác không chỉ đơn thuần là một con số. Vào giai đoạn đầu sự nghiệp, trong bộ phim The Firmament of the Pleiades, họ đã cùng nhau xuất hiện trên màn ảnh. Cả hai đều được coi là diễn viên đẹp trai, có sức hút bền bỉ, chứ không phải kiểu người nổi tiếng chóng vánh nhờ danh tiếng. Sau đó, trong In the Human World, họ lại một lần nữa xuất hiện trong cùng một dự án, lần này với những vai diễn táo bạo hơn và phong cách trưởng thành hơn. Những lần hợp tác lần 2, lần 3 này không chỉ đơn thuần là quan tâm mà chính xác hơn là sự trân trọng lẫn nhau. Thời gian hợp tác càng dài, sự thấu hiểu và đánh giá lẫn nhau càng cần thiết. Mối liên kết quý giá nhất giữa các diễn viên là gặp lại nhau trong những tác phẩm hay. Sự ấm áp cũng có thể được nhìn thấy trên mạng xã hội. Bình luận của Triệu Lệ Dĩnh trên mạng xã hội, anh ơi, em đang đợi anh đây, là một ví dụ thường được nhắc đến về mối quan hệ anh em của họ. Đó không chỉ là một chiêu trò tiếp thị ngọt ngào, đó là sự thấu hiểu và gắn kết giữa các đồng nghiệp. Vẻ đẹp của mối quan hệ này nằm ở việc không phô trương và những cặp đôi gượng ép, rẻ tiền, nhưng nó cho phép khán giả thở phào nhẹ nhõm khi các dự án mới được công bố. Ít nhất họ cũng có cảm giác an tâm về diễn xuất. Một bình luận, sự yêu ái đặc biệt của một diễn viên trưởng thành cũng giống như việc họ bỏ phiếu cho bạn trong một bộ phim, nó đáng tin cậy hơn nhiều so với việc ai đó cầm micro và nói những lời ngọt ngào. Đinh Tử Quân, sự dịu dàng kiểu cũ khi được gọi là anh em, bắt nguồn từ những người quen biết trong cùng một bộ phim và sự ủng hộ lâu dài. Nhiều người lần đầu thấy hai người này cùng nhau trong truyền thuyết Cá Vàng. Hồi đó, phim cổ trang được phát sóng hàng tuần và dàn diễn viên sẽ xuất hiện trên các chương trình tạp kỹ để quảng bá cho chương trình của họ. Trong chương trình tạp kỹ cuối tuần dài tập đó, bạn có thể thấy họ ngồi cùng hàng ghế sau khi chương trình kết thúc. Khán giả nhớ đến Hồng Linh và Trương Chấn, và cũng nhớ rằng dàn diễn viên là một đội. Năm sau, họ lại cùng đóng chung phim trường trong Bí mật vợ yêu, và sự ăn ý giữa họ không phải có được trong một bữa tiệc tối, mà là được tôi luyện qua quá trình quay phim. Trong các bài báo, Đinh Tử Quân thường được gọi là anh trai, phản ánh tình bạn truyền thống. Chị gái, không có chủ đề thịnh hành, không chiếm hết sự chú ý, chỉ là sự hiện diện không thể phủ nhận. Nhiều bài báo trực tuyến lan truyền về xuất thân danh giá của anh, nhưng những người hâm mộ thực sự không coi trọng cái mác địa vị, mà là sự trân trọng nhất quán mà anh dành cho chị gái của mình. Ảnh sinh nhật, thăm trường quay và xuất hiện cùng bạn bè cũ, tất cả đều là bằng chứng cho mối quan hệ thân thiết của họ, nhưng không bao giờ làm lu mờ nhau. Cảm giác truyền thống về ranh giới này chính là nền tảng cho tình bạn của họ. Anh ấy giống như một người anh trai trầm lặng luôn ở bên cạnh. Bạn có thể không dễ dàng phân loại kiểu người này trên tin tức, nhưng bạn sẽ ngay lập tức nhận ra họ trên dòng thời gian. Lý Băng Băng, người ủng hộ trực tiếp của một nữ diễn viên hàng đầu, đặc biệt là khi nhắc đến câu chăm sóc cô ấy thật tốt. Sức mạnh của một nhân vật tiền bối nằm ở một câu nói có thể là hồi kết. Câu hỏi công khai của Lý Băng Băng dành cho Huỳnh Hiểu Minh, anh đã chăm sóc cô ấy tốt chưa? Lan truyền không phải vì thu hút sự chú ý, mà vì cách tiếp cận trực tiếp từ một tiền bối. Sự ủng hộ chuyên môn và vị thế trong ngành của cô khiến câu hỏi này không chỉ là một phép lịch sự thông thường, nó giống như một sự ủy thác công khai, đặt sự chân thành của người phụ nữ trẻ lên bàn cân và nhắc nhở cộng sự của mình, anh phải trân trọng cô ấy. Đây không chỉ là một cuộc trò chuyện thân mật tại một bữa tiệc tối, đó là một trường hợp hiếm hoi khi một nữ diễn viên tiền bối bảo vệ một hậu bối trong ngành. Với tiền đề bao trùm là thành tựu phụ thuộc vào sức mạnh, một câu nói từ một nữ diễn viên hàng đầu truyền tải cảm giác được nhìn nhận. Khi việc bị nhìn nhận này xảy ra với một diễn viên trẻ đang thận trọng trong công việc và đòi hỏi bản thân, sự khích lệ thường lớn hơn bất kỳ lời chúc mừng nào. Cô ấy không đến đó để xuất hiện, cô ấy đến đó để đóng dấu ấn tượng của mình. Quan Cẩm Ly, từ bạn diễn trên màn ảnh đến bạn diễn ngoài đời, tình bạn của họ rất bền vững.
Nếu chỉ xếp hạng theo các chủ đề thịnh hành, Quan Cẩm Ly có lẽ không phải là người được bàn tán nhiều nhất. Nhìn vào bức tranh toàn cảnh, bạn sẽ thấy sự hiện diện của anh ấy là một khoản đầu tư dài hạn. Anh ấy là nam chính trong sao truyền kỳ sao, tạo tiền đề cho một chuyện tình cổ tích ngọt ngào với Triệu Lệ Dĩnh. Sau đó họ tái hợp trong sao Bí mật vợ yêu sao, vào những vai diễn khác nhau. Bên cạnh công việc, sự ủng hộ tinh tế mà họ thể hiện tại các buổi lễ, tiệc tùng và các buổi biểu diễn chung tạo nên thứ mà khán giả gọi là tình bạn lâu năm. Đây không phải là sự thăng tiến lẫn nhau mà giống như những người đồng chí đã cùng nhau bước đi trên một sân khấu. Giá trị của một người bạn như vậy thường bị đánh giá thấp, bạn không cần phải trở thành tâm điểm chú ý, chỉ cần ngồi cạnh bạn trong những khoảnh khắc căng thẳng nhất cũng đủ mang lại sự an tâm. Người không chiếm hết sự chú ý nhưng luôn đứng ngoài cuộc mới là người bạn thực sự. Hà Cảnh, tấm gương phản chiếu tâm hồn trên các chương trình tạp kỹ, mang đến cho người mới một cách để được nhìn nhận. Khi nói đến mối quan hệ trong ngành, anh ấy là người đứng đầu. Nhưng sự giúp đỡ của anh ấy dành cho Triệu Lệ Dĩnh không phải là một câu chuyện lớn về việc giao phó nguồn lực, mà là một sự hỗ trợ có chừng mực trên sân khấu chương trình tạp kỹ. Từ những lần xuất hiện quảng bá ban đầu trong Happy Camp cho đến những buổi lễ hoành tráng, Triệu Lệ Dĩnh đã tìm thấy một môi trường thoải mái để được thấu hiểu và thể hiện dưới sự dẫn dắt của Hà Cảnh. Anh ấy khéo léo sử dụng thời lượng lên hình, chuyển đổi chủ đề liền mạch và xoa dịu những tình huống khó xử. Tất cả đều là những dấu ấn của một người dẫn chương trình tạp kỹ kỳ cựu. Đối với những diễn viên mới nổi không thích phô trương, cảm giác an toàn trong bối cảnh này là rất quan trọng. Hồ sơ công khai về sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh trong lễ kỷ niệm phim Trại hè vui vẻ và màn xuất hiện của cô trên sân khấu cùng dàn diễn viên của Truyền thuyết Truy cầu cá đã được công bố. Các bài đánh giá trong ngành về những người mới được đề bạt của Hà Cảnh cũng đã được giới truyền thông tổng hợp. Sự ưu ái đặc biệt của Hà Cảnh thể hiện ở việc cho bạn thấy khía cạnh tốt nhất. Điều này hiệu quả hơn cả lời khen ngợi. Trương Bích Thần, một tình bạn thân thiết dựa trên sự cùng nhau làm việc. Cô ấy hát, bạn diễn là một mối quan hệ hai chiều. Những người bạn thân thực sự không dựa vào những bức ảnh chụp chung có chủ đích mà dựa vào sự hỗ trợ lẫn nhau trong công việc. Trong nhạc phim Hoa Du Ký, những năm tháng là dòng cảm xúc tiềm ẩn trong ký ức của nhiều người về nhân vật của Triệu Lệ Dĩnh. Bài hát chủ đề mở đầu của Sở Kiều truyện Hy vọng. Trong bộ phim Anh hùng xạ điêu, hai người đã song ca truyền tải cảm xúc của các nhân vật vào cảm xúc chung của tác phẩm. Trong Anh hùng xạ điêu, Trương Bích Thần lại hát ca khúc kết thúc như trước, lồng ghép sự ngay thẳng và dịu dàng vào giai điệu. Sự hòa quyện giữa âm nhạc và diễn xuất đã biến tình bạn thành sự cộng hưởng trong tác phẩm. Ngoài sân khấu, cũng có những khoảnh khắc ấm lòng. Sự xuất hiện kín đáo của Triệu Lệ Dĩnh tại buổi hòa nhạc của Trương Bích Thần đã được truyền thông ghi lại không phải sự phô trương của một sự kiện thảm đỏ, mà là lời khẳng định chắc nịch mình sẽ đến giữa những người bạn. Việc trao cho người bạn thân nhất của mình vé xem hòa nhạc đầu tiên, chi tiết này vô cùng cảm động. Một người trong phim cho bạn tiếng nói, sự ủng hộ cho bạn tiếng nói ngoài đời. Điều này lãng mạn hơn cả những lời khen ngợi lẫn nhau về nhan sắc. Lâm Canh Tân, từ Trận chiến Sở Kiều đến Liên minh Phượng Hoàng, sự cân bằng giữa thư giãn và tiến bộ. Việc các cặp đôi trên màn ảnh có thể trở thành đối tác lâu dài hay không phụ thuộc vào hai điều: sự căng thẳng trên màn ảnh và ranh giới ngoài đời. Từ Chu Kiều, những cảnh quay chung của họ luôn lấp lánh, lúc lạnh, lúc nóng, lúc căng thẳng, lúc thoải mái, tạo nên những khoảnh khắc cảm xúc vô cùng mãn nguyện, trong khi những tương tác ngoài màn ảnh lại được thể hiện bằng những câu chuyện đùa vui vẻ, thoải mái. Mối quan hệ hợp tác này, cả hai cùng kéo và hỗ trợ lẫn nhau, rất phù hợp với phong cách diễn xuất mạnh mẽ. Trong Phượng Hoàng truyền kỳ, hai người, sự hợp tác này mở rộng phạm vi diễn xuất của họ và khiến mối quan hệ giữa các nhân vật trở nên phức tạp hơn. Triệu Lệ Dĩnh lần đầu tiên đảm nhận vai trò nhà sản xuất, trong khi Lâm Canh Tân với sự điềm tĩnh, khắc họa những sắc thái xa cách và ấm áp của Vô Thần. Tình đồng chí trên màn ảnh và sự hỗ trợ lẫn nhau ngoài đời của họ cộng hưởng kiểu tái hợp này không phải là hoài niệm, mà là chứng kiến sự trưởng thành của nhau. Tình bạn ngoài màn ảnh của họ cũng rất rõ ràng, ví dụ trong bức ảnh nhóm mừng sinh nhật Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân ngồi giữa đám đông, tư thế không cần phải chiếm vị trí trung tâm mà ngồi cạnh một người bạn, phản ánh hoàn hảo trật tự và ranh giới trong mối quan hệ của họ. Tình cảm riêng tư giữa những người trưởng thành thường phản ánh, nhường chỗ cho nhau, màn ảnh sắc nét, tình bạn bền vững, mối quan hệ của họ kết hợp hoàn hảo hai khía cạnh này. Thêm vào đó là mạng lưới tình bạn kiểu bạn học, đây không phải là những cái tên duy nhất gây ấn tượng với Triệu Lệ Dĩnh. Nhóm làm phim của cô luôn nhấn mạnh sự thấu hiểu ngầm về 2 hoặc 3 lần hợp tác cùng một nhóm người liên tục gặp gỡ ở các thể loại khác nhau, cùng chia sẻ những rủi ro trong quá trình chuyển đổi của cô từ phim cổ trang sang phim hiện thực. Ví dụ, trong một dự án phim ngắn như Nhân gian giới, vai diễn đặc biệt của Chu Diệc Phi vừa là sự cân nhắc cho tác phẩm, vừa là sự tiếp nối của sự tin tưởng lẫn nhau giữa mọi người. Bằng cách lồng ghép tình bạn vào gia phả tác phẩm, bạn sẽ khám phá ra rằng cái gọi là ân huệ độc quyền
không phải là một nhãn mác cảm xúc mà là một đánh giá chuyên môn. Ai sẽ đứng về phía bạn khi bạn sắp mạo hiểm? Ai sẽ nói, cô ấy có thể làm được, khi bạn không muốn giải thích? Đây chính là cấu trúc mối quan hệ có thể vượt qua bất kỳ sóng gió nào. Cuối cùng, tôi muốn nói, điều kiện tiên quyết để được ân huệ độc quyền là xứng đáng. Hành trình của Triệu Lệ Dĩnh là một hành trình chuyển đổi từ có thể đảm đương một vai diễn sang dám lựa chọn vai diễn, từ có thể đảm đương nhiều dự án sang có thể chọn đúng vai diễn. Những người xung quanh đã cho cô không gian để thể hiện bản thân và chứng kiến khả năng thành công ngày càng tăng của cô. Ân huệ thực sự không phải là một cái ôm trong thời kỳ bùng nổ, mà là sự hiện diện ủng hộ khi sóng gió đã qua, vẫn ở bên cạnh cô. Tất nhiên, ranh giới trong tình bạn cũng rất quan trọng. Sự bảo vệ tốt nhất cho người lớn là cả hai chúng ta đều ở đó, nhưng không ai sống vì người kia. Đây cũng chính là bộ giáp vô hình mà bạn bè đã trao tặng cô, khả năng tỏa sáng trên sân khấu và giữ được sự bình tĩnh trong cuộc sống. Bạn thích mối quan hệ nào trong số những mối quan hệ trên? Bạn có một người bảo vệ bị lãng quên trong lòng không? Hãy để lại bình luận và chia sẻ suy nghĩ của bạn về sự hiện diện mà bạn đã chứng kiến.